Ít quá, chắc còn phải thêm một lần nữa. Hơi nóng chút. Ok, được rồi. Chúng ta sẽ chờ 5 phút. Rồi, để đây đi. Wow. Wow. Để con. Dễ thương quá. Nó sẽ là một rau câu siêu ngon. Đó, để xen kẽ cách nhau như vậy á, hợp lý không? Đừng có để ra ngoài rìa nha, để khúc giữa thôi. Wow. Wow, nhưng giờ nó còn xanh dương lên rồi. Này nó di chuyển kìa. Này chỗ này chưa có nè. Chỗ này đừng có sát mép quá. Phải đổ đều các góc, chứ không là chỗ có chỗ không. Adrian.
trà. Gì vậy rồi? Đừng đừng chưa có con. Cái gì vậy? Hát hoài vậy? Không biết đâu. Không biết không không. X. Đi ra đây. Con ơi, con em. Làm sao với nó đây trời? Bữa nào? Không ra thì bỏ ra bỏ này. Sáng giờ xe đi chỗ khác chưa? Mà để nó đi tới. Đi vô tiệm trà uống. Ít sẽ đi đón mọi người để tới trường. Ủa sao trường gì gần nhà con dữ vậy mẹ? Tránh ra mọi người ơi, tránh ra. Đến trường. Giờ nó sẽ đi đến nơi bây giờ. Trường là nơi giao hàng đầu tiên. Ok. Em bỏ nó vô trong.
mà con gấu đâu phải đâu. Ok, phải ở đó hoàn thành thử thách gì. Thì tam giác. Ok, còn đến đến lúc đã đến màu đỏ phải không, là chọn cái gì? Con chọn nhanh lên đi, không được chọn cả màu. Con Không, chọn bỏ màu vô. gì? Màu cam. Chọn màu gì? Cậu chọn đi. Con chọn cái nào? Cái này có rồi, cậu chọn cái khác đi. Nhưng mà mẹ lên nó thì bác đi. Nhưng mà mẹ ngồi đây nó đâu có gì chơi nên không đâu. Cái lông đâu rồi ta? Đó, cái xe môi trường của con đó đúng không? Đúng không? Đúng là chiếc đó không? Bây giờ tớ đi chồng một chút nha. Mẹ nói cái gì vậy? Lấy cái gì? Đưa cho nó một miếng Lego. Lego tại nè nè nè. Ủa cái Sao đó không lại đây lấy mẹ chơi? Mà dành một trong hai người ta chi vậy? rồi, đây. Còn chắc chắn còn đi nè, tụi mình cũng xuống xe từ từ thôi. Được rồi đây, chúng ta đã rửa xe xong. Bước đầu tiên là chúng ta cần tháo rời các bộ phận. Hay thôi nè. Chưa thế nào? Được rồi các cậu, được rồi đây. Rồi. Thôi